đừng nghe tiếng gió. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Đại Từ Đại Bi cứu khổ cứu nạn giảm dân bá tánh. Nam mô Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đức Giáo Chủ Phật Tổ Phật Thầy Đức Thầy cùng các vị trong phái Bụi Sơn Kỳ Hương, gia hộ cho tất cả đồng đạo và gia hộ cho tất cả Phật tử trong đoàn. Cố gắng nhiệt tình đi đến mục đích của mình để làm nên sự nghiệp đạo lý. Nếu muốn nên sự nghiệp đạo thì đừng nghe tiếng gió, và cũng như không được quyền nghe một hơi tiếng lóng mà không đúng. Nó không kết thành kết tụ gì mình được hết, mà nó sẽ đưa mình đi xuống địa ngục, nó đưa mình đi xuống hầm hố chứ không có ích lợi gì. Xin kính thưa tất cả chư quý vị đạo tâm bằng tín đồ Phật giáo, nếu anh em nào, tất cả các vị nào, cô chú chị bà, lòng hằng lòng muốn tu giải thoát thì phải nghe cho thấu triệt ở lòng mình, từng nhắc, từng giờ, từng phút, để mình liên quan đến cái cảnh giới ấy, mình làm giàu cho đất nước của Phật. Đất nước của Phật là đất nước của mình, nếu mình là người Phật, dân Phật quốc. Còn mình nghe tiếng lóng, tiếng gió, tiếng hư, tiếng nên, tiếng được, tiếng không này kia nọ là ngoại đạo, là ma quái. Nếu tất cả các vị không lọc lược được những lời lẽ mà ngôn từ mà Đức Ngài đã nói thì kể như họng không thành tựu được gì hết. Đụng đâu nghe đó, sàm đàm đó, nói bậy đó, cái linh khẩu của mình nó trở thành là cái gì đây chứ. Cho nên hôm nay bần sĩ muốn gặp quý vị, nhưng sư phụ và tất cả các ngài chắc cũng đang phiền muộn tất cả chúng sanh bá tánh khắp mấy miền, chứ không phải nói chung không riêng ở đây đâu. Nhờ tất cả quý vị bần sĩ thầy mới tạc ra được dần thơ, hay là nhắc đạo, hay là muốn khơi lên, muốn tìm ra những cái nẻo tắt đường quanh chân lý con người. Có con người là có tội, có con người là có xấu, có con người là có tốt, có con người là có dơ, có con người là có sạch. Nhưng con người muốn Phật chỉ đường cho mình sạch sẽ, tốt, đẹp, thiệt, thà, hiền, hậu, vui, tươi, thì sao mình không nắm bắt cái việc đó để học, để khi mình trưởng thành cũng như mình làm giàu cho đất nước và gia đình của mình vậy đó, mà giàu thiệt, giàu hiền từ, giàu rất là tốt đẹp, chứ không phải mưu mô thế lực cái này cái nọ để mà giật cướp của người ta, hay là làm danh làm lợi. Không có. Mình sống sao mà tự nhiên nó quần trở lại cái người này tự nhiên, cũng như là Phật đã dạy mình, cho mình biết. Thì cái hạt giống đó mình cầm tay, mình rải, mình chăm nom đúng ngày giờ thì nó sẽ nở ra qua trái đàng hoàng. Thì mình đã nhờ, mà chính mình đã gieo xấu, mình đã làm bậy, mình đã không chăm bón thì sâu nó ăn, hoặc là những con rắn, con lương, con gì đó nó sẽ bu, nó làm tiêu tan cái cây đó. Thì có con người rồi mà để cho trong sầu não, đau khổ, quằn quại, lo lắng, tính bậy tính bạ, mong tưởng những gì mà nó không đến kết thúc của con người của mình. Khi con người của mình làm xong việc thì cái quả hưởng, cây già rồi thì nó phải bỏ thôi. Thân người với thân cây, cái quả phước đức cái người là trái cây. Cái quả tốt, cái quả xấu, quả tròn, quả méo, hay đắng hay ngọt. Xin kính thưa quý vị, hôm nay trong một đêm về tịch mịch, nắng hạn hè chang chát, có thể đốt thiêu hết tất cả những cỏ cây yếu mềm nằm ngoài trảng, ngoài cát, ngoài bụi sẽ bị tàn phá hết. Do nơi động lực của ai? Do nơi thiên nhiên,
bao nhiêu triệu ức ngàn năm nay quay trở lại để tạo dựng một cái con thuyền, một chiếc đò, một cái nhà, một cái đất nước của trời đất. Mà mình không hay rằng cái sự thay đổi nó sẽ gấp, nó sẽ kề bên, nó sẽ có với mình đây chứ không phải không có. Vì mỗi cái ăn, mỗi cái nói, mỗi cái hiện thực gì thì cũng phải có thấy thay đổi liền cấp, không có sai. Thì cái công quân tu tập của mình phải biết làm sao không thấy tu mà mình vẫn tu quyết liệt. Vì ở trong ta thấy được ta rạng ánh sao trời ở trong ta. Ta nhìn ta biết, không cần ngoài đâu. Cho nên không cần nghe cái tiếng gió, tiếng lóng, tiếng đàm thoại, cái tiếng nó bậy. Chừng nào tay bắt mặt mừng, đông sông tay đục nắm được, tôi mới tin. Còn bậc châu hình cao thượng thì có rõ ràng. Tiền xưa để lại Đức Phật và tất cả các ngài không có nói sai, nói chạy gì đâu. Mình cứ tu, đừng sợ. Tu là sửa, tu là đổi, tu là bỏ, tu là sai vắng cái bến đó. Đây, xấu quá, dơ quá, đói khát, khô cằn, ở đó để làm gì? Lấy gì ăn? Thì mình phải xa cách. Cái tâm mọi người mà khô cạn, không tình cảm, không thương ai hết, không có cái gì hết thì bỏ cái tâm đó đi. Mình đã lọc lượt tu từng hơi thở, từng ý nghĩ, ý chí của mình để lấy lại cái chân tâm mới, tốt, đẹp. Cũng như mình đổi cái xe chứ không có gì hết. Nhưng mà cái tiền đầu và tiền căn của mình phải có mới được. Ngay bây giờ tất cả chúng sanh, bà con, cô bác được có phước lắm. Trong thời kỳ được nghe kinh kệ, nghe pháp, nghe người giảng, nghe người nhắc nhở còn thấy khó. Còn nếu mà mình gặp Đức Phật còn khó bằng 1000 muôn ức triệu nữa. Mà Đức Phật đại ân xá, đại ân sủng cho mình, để cho mình tu đi về nơi xứ Phật, gặp Phật rõ ràng. Nghe bỏ vào tai hay là nghe bỏ ở ngoài, tất cả các bậc cũng giận buồn chứ. Nghe rồi lấp, hỏi không biết gì hết. Người ta phải thu vào trong cái tâm linh của mình trong cái bộ máy của mình để nó lưu dẫn trong xương, trong tỵ, ký ức trong tim, trong gan của mình. Cái này không có, nghe rồi bỏ ngoài tai hết. Tất cả đều y chang như vậy. Để lo cưỡng bức, để lo tranh đấu, để lo tranh giải, để lo cãi lẫy, để lo làm những cái việc phối phách, dựng cờ lao. Làm như vậy thì làm sao mình đạt được tiêu chuẩn mà sang tới cái thế giới cực lạc. Thế giới cực lạc là rất đẹp, rất thanh, rất nhẹ nhàng, gió mát, trăng thanh, màu hồng nhạt, không bao giờ có nắng táp mưa đơn. Thế giới ấy giúp con người trẻ mãi không già. Chỉ nghe Phật nói thôi thì đồ lại y vậy để mình đi trên dặm đường để gặp Phật. Và nhờ Đức Phật che chở, ủng hộ cho mình để mình duy trì chịu đựng qua những cái khúc khổ khắc này. Khổ là rên ra la, chịu đựng không được thì thịt da của mình bị quỷ ma nó lóc ăn rồi. Còn nếu sắt đá rồi đó, không ai lóc ăn được hết. Mình người tu phải chắc chắn, phải hy sinh, phải đoạt được tiêu chuẩn ý nghĩ, tư tưởng. Lúc nào ta cũng để cái mạch nước ta sôi trào lên chứ không có dập tắt được. Con người hiểu đạo, biết đạo, đi khoe xưng ta là người đạo, người tu vợ. Có vàng, có ngọc, kim cương, ngọc bích đem đi khoe. Người ta giấu bao nhiêu đời vẫn còn mãi mãi, còn mình đem ra khoe. Không thì xài xa xí, làm này làm kia. Tại sao mình con người mà mình không biết? Nó tu rồi, tu là cái gì? Mình đi 5-7 cái chục cái chùa đó là mình tu sao? Mình lại đó để nghe thiền sư Đại Đức giảng, nói về học theo một ông nói một lý, một ông nói một cách, thì mình cứ học, mình ráp lại.
Còn này đi chơi thì sao? Thôi bần sĩ không có dám nói nhiều đến quý vị đâu. Đây là một cái cuộc, đây là một đêm, đây là một giờ phút mà ta cũng sợ ta không còn sống nữa ở trên thế gian này, cực khổ. Nói hoài nhưng mà có nhiều người khạc nhổ không tin. Ngày mai đây ra đến sân trình, ai tồn tại ai quỷ mình rồi biết hết. Còn ngay bây giờ đó, theo bần nghĩ rằng tối còn sáng chết. Chỉ có một đêm dài mà mình thấy mệt hay khỏe đâu. Nhắc người tu mà bần sẽ thêm rầu. Đâu có phải ca hát, đâu phải ông bầu đang diễn. Nếu mình thành tâm tu hành phải tu luyện, phải cởi bỏ lớp phàm này rồi đừng kiếm chuyện lân lân. Vậy đi đừng nhắc tên ta, ráng nhắc sao mà đạt được gì đà 6 câu. Đừng nó thương yêu ta rồi khổ rồi sầu. Bằng nghèo ta thiết rồi hầu cải kinh. Ráng sám hối chính mình thành Phật. Mình lật bên đây coi, mình siêu bậc thì được về. Tu vì kẻ nhúng người trề, kẻ buồn người thấy khổ lê thê chê cười không nên. Mình bỏ đi, mình lấy cái sự vui tươi, vui mà vui thiệt rồi thời tôi sanh. Ráng cố gắng đi chị anh cô bác, chứ đừng có làm lỗi rồi lại Bồ Tát Quan Âm. Ngày đứng đó rồi lại âm thầm tại mình quanh liệt rồi xa tâm của mình. Bần sĩ nói đây không biết bao nhiêu năm tháng lùng không đành. Bỏ về thì mang tội rồi quỷ dành ma lôi. Ở đây khổ sở người ơi, nhưng mà quyết đỏ trần thôi buổi cùng. Ai nói điên nói điếc nói khùng cũng được, miệng ta chăm sóc cây lành ta phượt tược tốt tươi. Miệng ta chọn lọc mấy đức dư thì là tu tịnh đi mọi người bình an. Phải cố gắng, đừng có ngang tàn phối phách, phải cúi đầu xin không cách nào ngăn. Vì trời như thấy lứa lăng văn, bắt trong tội phạm rồi khó khăn chỗ nào. Đây sắp tới dù Tây dù Nhật dù Đức dù Nam dù Bắc dù Tàu, một phút giây cũng bị lăn nhào biển mây. Biết năm tháng ngàn muôn ức mình không được về. Ở Tây Phương ngày cảnh rồi Bồ Đề gần tới. Bây giờ xây qua lỡ mình nghĩ quỷ nghĩ ma, còn xây qua đợi mình nghĩ Di Đà mà thôi. Do nên mình đó, tất cả các anh em bạn đạo ta ơi. Lời này di chúc rồi thôi cùng còn. Nói trước đây để thăm viếng bà con, vì mùa mát hạ đâu được còn nguyên cơ. Bần biết chứ, bần sĩ biết chứ, tới đây đã xa bến không gần bờ. Sự đến bất nghi ngờ rồi nói chuyện cùng ai. Ngồi buồn nhớ cảnh lá lây, nhớ lời Phật dạy ngày mai kia kìa. Tại ta mê muội quá, ta bị chìm sâu quá, ta không được về. Bây giờ nhờ Phật độ kia kìa bơi lên. Có Phật rước nè,
có tất cả chư thần chư vị kề bên, nhắc mình là người biết tỉnh ngộ, đừng rên đừng buồn, ráng chịu khổ đi rồi thấy tuồng ngày mai tốt. Thấy nước Cực Lạc, thấy cảnh A Di Đà rồi là tột quý người. Về nhà tập sự vui tươi, đánh tan phiền não rồi mỗi người nghe chưa. Đừng buồn thảm đó, chứ nó đưa mình vô cạm bẫy. Mình vui lên đi, rồi nó đưa mình vô mình thấy cảnh hoa trang. Thấy thôi ánh tiếc cả làng tân dân gặp mi Phật, rồi không có cơ hàng nữa đâu. Chịu cực khổ để quay đầu trở bước, chịu hy sinh mình mới được vinh quy. Học hành tiếng đạo mau đi, thức khuya dậy sốt mi dậy thì lo chăm. Ai chửi mắng mình cũng câm, mình cũng dạy. Nghe lời thầy đi, rồi hãy bình yên. Rồi mình đem pháp giải liền, thầy đâu có xấu xí không biên thơ buồn. Nghe rồi không rõ, rồi điên cuồng vất vả, đổ thừa thầy ôi hả không dạy đâu. Nửa đêm thức dậy canh thâu, đây rồi có heo qua sầu ta tới. Đồng chúng ta đồng bào ta không nơi mở, không mấy con ăn mà không mấy kẻ đỡ đần. Tại vì mình không có được gieo giống tri ân, không có phước đức đó thì làm sao hiện thần về quê cùng. Và mình làm sao thấy gạch vui vẻ, vì mình đã phụ ai mình cũng chê bới giữa dời, không đoàn tụ sum say. Ý giàu mình đã đam chê, kiếp này như thế nhưng kiếp sau để thế ăn mày. Tỉnh đi trò, sau này đầu thai sang chồng, chứ một kiếp này rồi không có ai cộng được thành đấu. Tỉnh cơn ác mộng đau sầu, nhớ cha nhớ mẹ di dầu. Nay mình tu đây đó, ở tại gia tạc tưởng để thờ của quyền thất tổ, thờ cha mẹ mình hiện giờ là cao. Đi tu đi ở chỗ nào mẹ cha mình bỏ, rồi làm sao mình thành. Và mình tu mà mình muốn lợi, muốn danh, muốn giật, muốn giành, muốn nọ, muốn kia. Mình tu rạng ánh như bia, ráng nghe bần sĩ rồi kia kia. Sống dai, sống mi rồi mình chẳng mang đáy, mình mang tâm dạ Phật nghi ngài thanh linh. Nghe phải hiểu, phải có tình tha thứ. Cây của quý vị đã khô rồi mà không có tứ để chết queo. Ai ai cũng sợ hiểm mi nghèo, qua sông không chịu lái lèo sao qua. Khổ thơ lắm. Rồi ai là người tha thứ? Chính mình trồng mình gieo thì mình tứ chứ ai. Trách trời trách Phật, hôm nay mình đang cộng mi tội, chở ngày mai rõ ràng. Phước đức không có bao nhiêu hết đó. Mà mình biểu phục hàng, mình đòi về hướng này nè, về hướng nọ nè, mình đòi nhiều thì tan bất ngờ. Chúng sanh còn vẫn thở, đang nghe tiếng gió ngoài bờ ngoài sông. Phải nghe rõ cho tấm lòng mình hưởng đạt, phải lắng tai nghe. Từng hạt cát cũng tường, mình tu hành để đem lại tình thương.
đừng gây gỗ trăm đường lẻ sông. Con vật kìa, nó còn mơ mộng, nó được trở lại thành người, nghiệp còn biết bao. Bình sinh có thể được nào, nhưng mà con vật rồi làm sao thăng giờ. Nay mình được đó, qua biển sang bờ, chỉ còn chút mấy nữa hiện giờ mình quy về nơi phương cảnh. Vậy thì mình đó gặp Phật rồi tu trì sao nên. Hãy nhắc đồng đạo đó thì nói con quên, con không nhớ. Mà hãy khó rầy hoài đó thì càng trêu trớ quá nhiều. Thầy cộng đồng thầy quá thương yêu, dù ai dở ai nhiều thương hết. Nhưng thương một chút rồi người kia đã chết. Còn người hiền lành thương mãi thương hoài, vì chúng hiền chúng đặng sống dai trời phò hộ đất đai này hồ. Đêm thanh tịnh tuyền trời ngang cốt, thầy ở tại rừng sâu nguyện lộ thi tơ. Trốn chui trốn nhùi hiện giờ, đi ra rồi sẽ lên bờ được sao. Trời đã cấm, nơi nào cũng cấm, còn chân của bằng ở chỗ nào cũng dẫm cũng đi. Cho nên lãnh sự văn huy, thuyền môn người ta đóng cửa, còn đảo đi thuyền nào. Nhắc nhở đó, ráng mà gài rào cho chặt, nhắc người lành thắt ngặt nguy cơ. Mình tu phải biết bến biết bờ, biết được hiện giờ thế sự trong tay. Đâu phải dễ đâu mà mang đai chạy buốt, đâu phải thường mà kết cuộc dễ nhìn. Đâu phải trò với trò mà thấy vậy chứ chẳng giống in. Giống tệ tướng còn tâm chứa bùn sình dơ bần. Về nghỉ đi rồi thầy đang giận, nhớ thầy dặn trên đường rồi tinh tấn đừng quên. Hằng ngày mình biết tôi biết tên, thì là mình biết được ngôi nên nghỉ ngơi. Nơi đất Phật kìa, đâu có nói chơi nói thiệt. Nơi cảnh tiên kìa, không có cách biệt vui buồn. Nơi cạnh trời nước mắt chẳng có tuôn, sao chúng mãi điên cuồng nằm dâm. Bút mực viết thì nét y cho đầm, mình làm con người rồi chớn dầm du phương. Nói năng mực thước trên đường, một câu là vàng ngọc ra tứ phương anh hùng. Dặn thật rõ, nhưng chúng sanh có hòa chung không vậy. Rồi người mê si đâu có thấy trắng đen, thấy trùng trùng đẹp thì ngợi thầy khen. Rồi thấy không bóng rồi đua chen được nào. Cho nên nghe lông bậy, nghe cao rồi nghe thấp, đâu có nghe kệ kinh, cứ nghe tiếng chấp không tha. Bớ thi sinh bớ tất cả, cả nhà gia đình đạo ráng thiệt thà thêm tu niệm. Buổi muôn hạ mình nôi dấu diêm, ráng nghe lời rồi kính liệm bên trong. Thuyền môn đóng cửa khai lòng, nghe đi thầy dạy ngồi trong yên nhàn. Tỉnh đi trò, đừng có tình tan nghe gió.
Tỉnh lại đi để nghe sự gắn bó keo sơn. Người tu hành không ai được bì hơn, vì mình tu thiệt không phải Phật sơn ngoài nữa. Ngồi than thở có bóng từ ta vừa, ta đục mắt cõi Bồ Đề, vì Phật hứa không sai. Bờ này tất cả gái trai nghe lời bần sĩ, rồi ngày mai sống còn. Mình muốn sống mình phải mót bòn phước đức, mình muốn còn đừng có mê triệu ước vàng châu. Của ai nó để ở đâu, của mình không có thì mình đâu có gì. Không rầu rĩ, không ai bi chi hết. Sống đơn giản đơn thuần rồi, mình cũng chẳng có sợ cái chết ra sao. Ngày đêm thanh tịnh chùi lao, sáng về làm lụng chiều máu xanh tuyền. Kim cơm ăn nè, chứ mình đâu có làm dữ, mình làm hiền. Mình đâu có gây chi ác thảm não phiền tội mang. Nhiều ngày nhiều tháng rảnh rang thì là mình đắc đạo cõi Tây Phương. Mình về giúp đỡ người nè, ai chê cũng được, mà thương người kìa. Mấy lượt đã rồi, họ quên mình, họ bỏ đi thôi. Họ phản bản rồi họ ngồi khinh bỉ. Ta không buồn nhưng ta nhìn cho kỹ, đó là một vị ân dài đang rên rỉ giúp ta. Chữ rủa đánh đập kia mà là ân sư, là thầy tổ của ta môn cùng. Ráng cố gắng, dù ai lạnh lùng cũng vui vẻ. Mình bình yên nè, đừng giữ hung nè, đừng làm gì có sức mẻ miếng nào. Khuyên ba gia ba tánh làm sao, cây cổ thụ có nào sợ gió. Thiền đại đạo hôm nay phải ngó, mình ngó gặp được thì rồi gắn bó lại keo sơn. Dù ai tua có buồn hơn, thầy rầy thầy mắng trong cơn thử. Mình thử thách trò coi có tin không vậy. Đánh khảo trò coi trò có thấy được trắng đen. Nói lớn lên coi có đua chen, mà thử thách đó để trò có rèn không hà. Đạo chưa đến làm sao thành quả, mình cứ mài miết hoài mình trả nợ tiền khiên. Thì lâu nó cũng dơ phiền, thì lâu nó cũng thành hiền dữ trôi. Hôm nay đừng nghe tiếng gió, rất là dễ dàng cho tất cả quý vị. Thường thường tiếng gió là tiếng lóng, tiếng bậy, tiếng tà, tiếng ma, tiếng láo, tiếng sượt đâu quý vị. Là nói như mây như gió vậy chứ không có kết quả nhiều chỗ nào hết. Vì người tu rồi, không phải vậy. Một lời nói phải có, một lời nói phải ghi, lời nói phải đâu sang bằng hết. Ta mới nói ngọc ngà châu báu, còn cái này không có đâu. Đó là giúp đỡ tất cả các vị để trở thành một bậc rất là siêu, chứ không phải tầm thường. Sao tôi học hoài tôi không thấy gì á? Thì mình đâu có tập mà mình thấy. Mình tập nói nhỏ thì mình thấy nhỏ. Mình tập vui, mình không có gây não phiền với ai hết á. Mỗi lời nói nào cũng rất đặc biệt, vui vẻ, giúp đỡ mọi người thức tỉnh, hồi tâm, giác ngộ. Thì mình thấy được cái đó rồi. Chứ còn mình thấy gì, đâu có ngà ngọc châu báu, đâu có rương xe phụng lộng đâu mà mình lỡ đó mình cãi mình lấy, hay là ai cho mình, hay là Phật cho mình mới tin sao. Đó như thế. Lâu chừng nào thấm chừng đạo lý chừng nấy, lâu chừng nào khổ nhiều chừng nấy, rồi mới là Phật nói là khổ khổ giải khổ, chứ đâu có khổ hoài. Đó như thế. Mà mình không khổ thì làm sao mình có ở đây. Đó như thế.
Thì cho nên hôm nay thì bần sĩ cũng như là để cho tất cả các vị biết được trong cái sự việc hôm nay, ngày nay là ngày gì, ở đâu, đêm buồn ở chỗ nào, thì tất cả đồng đạo gặp thầy thì thầy sẽ trao đổi cùng với tất cả quý vị một ít vào thi phú văn thơ. Nhưng mà đề tài sao không thấy gì á, đừng nghe tiếng gió. Mình nghe nhiều quá nó phủ trùm mất mát đi. Bây giờ thầy nói đừng nghe tiếng gió, đừng nghe giận bên tai. Nói chi nói mãi, hỏi nói hoài. Nói như con sáo cùng con két đứng ở trên cành, nói rồi bay. Nghe tiếng thánh hiền dạy trong tâm, bảo ta tỉnh giấc kẻo sai lầm. Đừng mê danh lời ôi uổng kiếp, quay về ngộ nhận lý chân tâm. Văng vẳng bên tai tiếng Phật Đà, ngài mình cứ lượng chớ để xa. Ta mang 6 chữ ôi hằng học, để khử để trừ quỷ cùng ma. Không nghe tiếng nói giận bên ngoài, nghe ở tâm lòng đạt thới lai. Nghe nói là mình ôi phải thiệt, phải thiệt ở trong lẫn ở ngoài. Dặn bảo là ta dặn cho ai, nghe tiếng gian gian chẳng khẩn này. Tiếng gió nô đùa ôi hoa lá, suốt nhầm cây nọ quá là gai. Không nghe chi nữa sẽ lao tâm, nghe tiếng kệ kinh lý âm thầm. Dần dần bên ta ôi niệm Phật, niệm Phật bên ngoài hay ở tâm. Đừng nghe tiếng gió hỏi xa xa, nó đã truyền mau tới đấy mà. Mượn quỷ đem tới gấp, nhất một hại mình đặng thiết tha. Không tu nhiều cảnh quá sai lầm, tin đồn đỏ ghi âm. Tưởng rằng Phật hiện ôi là thiệt, không ngờ quỷ lòng lại tà âm. Ta dặn chúng sanh ráng kỹ cương, ngày điểm năm tháng thấy đoạn trường. Chiều còn tối mất sao không nghỉ, nghĩ mãi nghĩ mau để mà thương. Than trách phận có một mình, sủi buồn nước chảy hỡi linh đinh. Nước trong hột cát ta nhìn thấy, nước đục bao che chân dậy mình.
than thở với người lúc canh khuya. Tội ở nơi đâu khổ kia kìa, ta muốn quỳ đi về cho rành. Ai người thay thế để sức chiến. Thằng ơi trách phận chưa một mình, suối buồn mà nước chảy, rồi rung rinh dưới cây cầu. Hoa lan phượng hiếu kia sâu, người nhìn mà nào biết, rồi lo âu chưa chuyện gì. Cứ lo tập tánh sâu bi, này vui mãi thích bốn thì buồn hiu. Bây giờ tỉnh dậy thầy kêu, nếu không mà hiểu được là tiêu xác hồn. Cứ nghe tiếng gió chưa dập vô, người kia mà như bóng chứ không tồn gì ở đâu. Chiều buồn nhớ lại cánh tâu, khuya buồn rồi gặp đau chưa rồi đâu an nhàn. Lý kinh trích lột chưa rõ ràng, ai người mà chia sớt chớ bạn vàng cùng ta. Nóng buồn rồi xin nước mà giải cơn mà phiền muốn chớ Phật bà ban cho. Nghe không nghe lo không cũng được, giờ thuyền môn mấy lượt chưa gần kề. Tại sao ngự mãi cho ủ ê, ngày đà năm tháng chưa cần kề, biết chưa. Tạo việc ác ai đưa mình tới, còn tạo chưa việc lành thế giới đón chờ. Ai ơi thủ đức phước chờ, ngày mai có Phật đổ lên bờ Phật đưa. Nghe cho rõ sớm trưa để biết, nghe rồi tu chi siết ai hoài. Đừng nghe rồi bỏ ở ngoài, cộng thêm mà mang tội chưa trần ai nghe người. Người tu mãi vui tươi thấy chớ, không buồn phiền triêu trớ chút nào. Nghệ si đắm lị biết bao, vui buồn mà lẫn lộn chưa làm sao trở về. Mau bước cho bên lề thầy đôi, bóng tự thần dịu dõi cho cũng gần. Kêu ai ở sợ chứ ở tầng, hay là mà ở lại chứ ở gần cùng ta. Đừng nghe tiếng quỷ ma hằng học, bỏ mau đi cực nhọc ráng lừa.
Kiều vàng chớ chẳng có ưa, kêu rồi giấy động rồi mây mưa sóng cuồng. Nghe tiếng lóng có buồn không vậy, mà người tu hành phải thấy rõ ràng. Nghe chi rồi lại mê man, làm như một chị chưa bán hàng đứng ở trong. Đêm đã về khuya, thầy nói gì? Nói buồn nhắc đạo hỡi từ ly, sửa từng tiếng nói cùng đi đứng. Nằm ngủ cũng kề xứng từ bi, tỉnh một cơn mơ nghe rõ ràng. Có người kêu gọi lại hỏi han, người ấy là ai hay là Phật? Ta mở tâm lành chiếu nguyện quang, thấy được chân như hiện ra rồi. Tập tu hành đạo đứng hay ngồi, khép mình ti khổ lập hành, thì là tánh Phật khỏi bị trôi. Ta buồn ba tánh với chung sanh, nói mãi từ xưa bảo hiền lành. Không nghe còn nợ ôi chê bơi, bây giờ kết thúc thấy quẹo quanh. Làm sao đi thẳng đường trở bước, vì chúng không lo ngược lại lành. Thôi đã hết rồi, nói đôi câu, nói nữa làm chi hỏi bắt sâu. Sầu cho thế sự chưa yên lặng, tranh luận giàu nghèo nói từng câu. Chỉ còn một chút ráng nghĩ si, niệm Phật niệm tâm niệm trí thì cũng như chìa khóa ta mở được. Mở hé cửa rồi đủ hiển nghi, nhắc nhở chúng sanh buổi sau cùng. Về nhà phải ráng tập hòa chung, làm việc cứu nhân cùng cứu thế. Dù bao gian khổ hay muôn trùng, đừng than đừng thở mới là thanh. Tiếp tục tu mau bởi chị anh, nếu không chẳng kịp mình bị quỷ tại ta chẳng có lành. Hôm nay thì thầy cũng trao đổi cùng với tất cả quý vị một ít lời để rồi quý vị nhớ lại thêm. Chứ lý ra thì thầy không còn muốn nói nữa, không muốn nói nữa, không muốn trao đổi với tất cả quý vị. Nói chung không phải ở đây quý vị đem bỏ dục, quý vị nghênh ngang, quý vị bừa bãi, quý vị hung dữ, quý vị chấp ngã, quý vị còn tị hiềm nhiều quá. Làm sao cuối cùng rồi làm sao mà xin bài bổn cho kịp để rơi cho quý vị đề thi trong buổi cuối thì vô ích. Còn tiếp nhận quý vị một vị nào được tất cả các vị kiểm duyệt xong, lấy một hai câu rồi về, ta sẽ thu được, ta sẽ trở thành một bậc
Còn cái này không có, suốt cuộc đời luôn mê chơi, làm những chuyện cờ lao phối phích, nghe tiếng lóng tiếng gió, tiếng không lành này kia nọ, đưa đức tin vào đó chạm hết, bị nó bắt hết, thì mình ngơ ngơ cũng như điên vậy đó quý vị. Thật ra hôm nay thầy cũng buồn thật sự. Quý vị phải làm sao cho tất cả sư phụ của mình và tất cả các ngài phải vui lên. Đó, làm sao? Bằng cách nào? Dạ thưa thầy, con còn ở tại gia dễ tu lắm. Dạ thưa thầy, con ở chùa khó tu lắm. Kỷ luật nhà chùa không phải, nội quy nhà chùa cũng không phải là dễ. Ở tại gia cư sĩ làm ăn chân chất thật thà mua bán, hay là ở đợ ở đần gì không biết vân vân, thì quý vị cũng được có cái phước đức khi tay mình bốc lên, mình làm cho người nắm gạo nắm rau nắm cải. Và đừng phụ lòng ai, đừng chen lấn ai, đừng chê bới ai, và đừng moi móc cái chuyện của người ta. Đâu có gì đâu mình đâu. Nói vậy đó thì nó đã hao thần tổn khí rồi, thì còn gì mà hồn nguyên được, còn gì mà quý vị để mà trở về đồng đạo tiên của Đức Mẹ. Cho nên hôm nay dù thầy có nói sáng đêm nay thì biết quý vị có hiểu được không? Hiểu một chút là quên hết trơn rồi. Vì từ đâu mà mình phải quên những cái đó, những cái chuyện mà thầy đã nói đó, những cái lời lẽ pháp này để chỉ cho quý vị tu. Tại sao mình đã quên? Mình phải tìm hiểu nguyên nhân. Cái này không có tìm hiểu, quên thì thôi. Hãy có việc thì cầu trời không Phật, khóc la làng la xóm lên. Nói chung á, chứ khỏi nói riêng ở đây. Nếu có thì mình sửa liền, nếu không có thì đừng có buồn. Tất cả ai cũng có tâm hồn lý tưởng, ai cũng có tâm trí đàng hoàng, tốt đẹp lắm. Nhưng xuống đây rồi bị lu mờ, càng ngày càng thâm căn cố đế vô, càng ngày càng bị điên cuồng luôn. Rồi từ nó mới đổi lại con vật, nó mới đổi lại cái vật vô tri, con vật từ vật vô tri, con này con kia con nọ, rồi đá sỏi rồi ở dưới đó muôn ngàn ức năm đó. Ngày nay mình được làm người rồi, quá mừng rồi. Mình biết tắm, biết gội, biết kỳ, biết cơm nấu do sạch sẽ, ăn dù ăn muối đi nữa mình cũng mừng nữa, thấy không? Còn cái này người ta bóc không trúng cơm người ta ăn đó, có mừng không? Mình thấy cái kiếp ly sinh của người ta đó, thì bây giờ mình phải ráng cố gắng. Mình hơn người ta nhiều rồi, mình phải ráng sửa đổi. Mình sửa đổi, bỏ đi cái gì không đúng, bỏ. Còn cái chuyện lời lẽ thật nói ngay, không nghệ không nệ, không có gì hết. Đừng sợ. Dù lưỡi gươm răng ở đây mà mình nói ngay, có chết đi nữa thì chết cũng chết cái tốt. Cái tốt. Khi mình làm tốt mà mình đâu có làm xấu. Đó, như thế thì cái người tu phải can đảm lên, phải là anh hùng không tên lên, chứ không có sụt sè e thẹn, không có gì mà mình phải sợ. Đã vậy đó. Cho nên mình phải thực tập là vậy, chứ không lẽ ngồi thuộc kinh hết rồi tụng kinh hết trơn sao? Cái đó là tùy kinh, xem kinh, coi kinh để mà coi bình luận trong đó các nhà sư, rồi dịch việt lại lời của Phật nói như sau. Phật chỉ nói là Nam Mô A Di Đà Phật mà mình không biết. Rồi cả quyển kinh, cả bao nhiêu ngày tháng thầy nói rằng quý vị có thuộc hết không? Đó, như vậy đó thì thầy xin quý vị cũng hoan hỷ trong một thời giờ này. Đó, giờ tất cả các chị mà đi chùa hay đi ra am thất hay đi thì chỗ nào vậy đó, đi về có nói cái tiếng bên kia, chồng ông Ngam đợi mình, ông bà vợ đợi mình về coi ăn uống nói chuyện này, cái về nói chuyện gì đâu không mà đâu phải về, thấy không? Cái đó là nghe tiếng lóng đó, nghe tiếng là nghe bóng, nghe gió, nghe là tiếng gió loan á, chứ không có nghe thiệt. Cho nên kể từ đây sắp tới tay bắt mặt mừng, nắm tay về buông ra có hay không là biết liền à. Như vậy á, chứ không có đồn đãi mà không có nói tầm bậy, nó hao tổn cái tâm thần của quý vị không có sống lâu đâu à. Đó, như vậy quý vị muốn sống lâu đó, an dưỡng cái tinh thần lại là sống lâu. Đó, như thế thì thầy cũng xin là quý vị nha, không có, đừng đem cái cảnh buồn vô trong cái người chi cho nó khổ. Cái buồn nó ở ngoài, tại mình đem về đó, tại mình đem về đó, cho nên nó mới khổ vậy đó. Đừng thấy cái dữ mà đừng có mê cái hiền. Dữ với hiền nó trao đổi qua, nó lật qua lật lại. Miễn mình cố vấn cầm cốt chặt chẽ thì thôi, không sao hết.
Đó, như thế. Chữ tu đâu có dễ. Nếu dễ người ta tu hết rồi. Người vậy người khác, người này người khác thôi. Ông thầy giáo ông cũng nhức đầu. Còn ông thầy mà thiên nhiên á, ông về ông ở đây nữa đâu. Đó, như vậy đó. Sao tất cả quý vị có nghe rõ chưa? Hồi nãy giờ thầy cũng trao đổi với quý vị cũng mấy mươi phút rồi. Thôi đêm cũng đã khuya rồi đó. Quý vị muốn nghỉ thì nghỉ, muốn sám hối thì có thực tế trước mắt chút nhắc nhở mình, còn bằng không sao hết. Đâu ai đánh đập mình đâu, đâu ai bắt buộc mình cái gì đâu nha. Như thế thì bây giờ á, thuyền công án cái gì ra cái nấy. Đó, như vậy đó. Đừng bắt chước người ta, đừng bắt chước, đừng đem cái gì về đây hết á. Cái chỗ thầy là chỗ rỗng không có đem cái gì về. Chuyện ai cũng không đem, mà dư của cải gì cũng không gánh về đây nữa. Ở đây không có dám nhận. Đó, như thế. Muốn trở về mà nặng quá sao trở về được. Cho nên hôm nay thôi thầy cũng xin chúc lành quý vị. Còn tiếp tục thầy nghĩ. Nam mô Di Đà Phật. Mong tất cả quý vị tối về đêm nằm niệm Phật, bỏ cái phàm này, ngủ một chút cho nó được bình an. Đừng có thức rạo được rồi nghe cái tiếng lóng, tiếng gió, tiếng tầm bậy tầm bạ, chim bao này cái nọ nha chưa. Thì người tu đây điên tới đó. Vì mình mộng mình thành Phật, mình mộng thành ông này ông kia mà không thành được. Rồi tôi đi cúng chùa nhiều quá, cái nhờ tôi bắt điên lên. Đó, tôi đâu có lấy là được. Đó, vậy đó nha. Thôi xin quý vị nghỉ.